Alexander Đại Đế, Julius Caesar, Thành Cát Tư Hãn, Napoleon Bonaparte. Sự kết thúc của 4 kẻ chinh phục vĩ đại nhất trong lịch sử. Hãy tưởng tượng một người đàn ông đã khóc vì việc chinh phục hơn 5 triệu km vuông là chưa đủ đối với anh ta. Người chinh phạt vĩ đại, Alexander Đại Đế chỉ quan tâm đến việc chinh phục thế giới. Anh ta tung quân vào trận chiến mà không sợ thất bại, như thể anh ta bất tử. Và tại sao anh ta lại không nghĩ rằng người chiến binh của mình chiến thắng suốt 10 năm? Người của ông đã mệt mỏi và muốn trở về nhà để tận hưởng những xa hoa. Họ đã có mọi thứ, nhưng vua của họ không quan tâm đến sự giàu có. Anh ấy thậm chí còn không quan tâm nhiều đến việc cầm quyền. Mọi chuyện diễn ra tốt đẹp với anh ấy cho đến khi anh ấy gặp phải một bức tường ở Ấn Độ. Alexander đã mất nhiều người khi chiến đấu với Porus trong trận chiến thử thách nhất của ông. Người ta cho rằng anh ta đã bị thương trong khi con ngựa của anh ta chết trong trận chiến. Anh ta tiếp tục đẩy người của mình ra tiền tuyến, nhưng bên kia sông là một quân đội Ấn Độ đông đảo khác đã được làm mới và sẵn sàng tấn công trong khi đội quân của ông đã suy yếu. Họ cầu xin Alexander hãy dừng lại. Nhưng khi trở về nhà và lần đầu tiên không một ai tuân theo mệnh lệnh của anh ta. Đây là sự khởi đầu cho sự kết thúc của anh ấy. Khét tiếng vì thói quen uống rượu của mình. Một đêm nọ, ông xuống tàu và lâm bệnh nặng. Các tướng cơ hội nhanh chóng tụ tập để gặp vua của họ và hỏi đế chế rộng lớn của ông sẽ thuộc về ai sau khi ông qua đời. Alexander trả lời người mạnh nhất. Điều này gây ra một cuộc chiến giữa các tướng lĩnh của ông kéo dài gần 50 năm. Đế chế Macedonian đã bị tan vỡ thành từng mảnh trước khi cuộc nội chiến kết thúc. Nhưng dù sao đi nữa, ngay từ đầu nó chưa bao giờ nói về Macedonia. Đối với Alexander, nó chỉ thuộc về Alexander. Anh ấy bị liệt, và được các bác sĩ tuyên bố là đã chết. Các nhà sử học Hy Lạp nói đúng. Thi thể của Alexander không bị phân hủy trong 6 ngày sau khi ông qua đời. Điều này chứng tỏ vị vua chiến binh thực sự là một vị thần. Tuy nhiên, họ không nhận ra ngay từ đầu Alexander chưa chết. Các nhà khoa học thời hiện đại tin rằng Alexander mắc chứng rối loạn thần kinh khiến ông hôn mê. Rất có thể Alexander đã nghe thấy âm mưu của thuộc hạ của mình trước khi bị chôn sống. Tiếp theo chúng ta có fanboy của Alexander Gaius, Julius Caesar. Chà, Alexander đã khóc vì anh không còn thế giới nào để chinh phục nữa. Người ta kể rằng Caesar đã bật khóc khi đọc chiến công của Alexander. Ông ấy nói với người của mình rằng, khi ở độ tuổi của tôi, ông ấy đã chinh phục được Darius, nhưng cho đến nay tôi vẫn chưa làm được gì. Lý tưởng của anh ấy là Alexander. Anh ta cũng bị ám ảnh và tự ái. Sau khi đã đạt được quyền lực đáng kể với tư cách là một chính khách nói chung, ông đã phá hoại hệ thống Cộng hòa La Mã và tuyên bố mình là nhà độc tài vĩnh viễn. Ông cũng không hề ngại ngùng về điều đó, nhưng người ta cho rằng ông đã nói, nếu bạn phải vi phạm pháp luật, hãy làm điều đó để giành lấy quyền lực trong tất cả các trường hợp. Các thượng nghị sĩ ở Rome lo ngại Caesar muốn thiết lập chế độ quân chủ, điều này sẽ làm xói mòn hoàn toàn quyền lực của họ. Vào ngày 15 tháng 3 năm 44 trước công nguyên, một nhóm gồm 60 thượng nghị sĩ đã ám sát Caesar tại cuộc họp của Viện Nguyên Lão. Tổng cộng, cả nhóm đã đâm anh 23 nhát để thể hiện rằng họ yêu anh đến mức nào. Điều cuối cùng Caesar nhìn thấy là con trai nuôi của chính mình và đồng minh đáng tin cậy Marcus Brutus có mặt trong số những kẻ tấn công. Điều này đưa chúng ta đến thời kỳ Trung Cổ. Trong khi nó chủ yếu nổi tiếng với quân thập tự chinh, họ lại bị lu mờ bởi Thành Cát Tư Hãn, người nổi lên như quái thú của phương Đông. Ông đã chinh phục được diện tích đất đai nhiều gấp đôi so với Alexander và quyết tâm thống trị cả thế giới dưới một thanh kiếm. Nhưng không giống như Alexander hay Caesar, ông không coi mình là chúa hay đấng cứu thế. Anh ta biết mình là một bạo chúa và khoe khoang một cách công khai về điều đó. Nói cách này, niềm hạnh phúc lớn nhất là đánh tan kẻ thù của hắn, đuổi họ đi trước để chứng kiến các thành phố của họ biến thành tro bụi, chứng kiến những người yêu mến họ rơi nước mắt, và quy tụ vợ và con gái của bạn vào lòng hắn. Có một số giả thuyết về cái chết của ông. Rashid Oden viết, ông trở thành nạn nhân của bệnh dịch hạch, trong khi Marco Polo, nhà du hành nổi tiếng người Ý viết rằng ông bị bắn trên lưng ngựa và qua đời vì vết thương vài ngày sau đó. Một báo cáo khác nói rằng ông đã bị một công chúa của đế chế Sia phương Tây Thiến dẫn đến chết, người mà ông đã cưỡng bức làm vợ lẽ. Lý do tại sao cái chết của ông không được ghi chép đầy đủ như những kẻ chinh phục khác là vì nó được coi là một bí mật. Trước khi chết, Khan cam kết với gia đình và những người theo dõi sẽ giữ bí mật về cái chết của anh vì nó xảy ra vào thời điểm tồi tệ nhất có thể. Người Mông Cổ đang ở giai đoạn quan trọng trong cuộc chinh phạt kéo dài 20 năm của họ đối với đế chế Sia phương Tây. Cuộc chinh phục đó quan trọng hơn đối với Thành Cát Tư Hãn đang hấp hối và nguồn tài nguyên vĩ đại của chính ông ta. Ngay cả xác chết của anh ta cũng mang lại cái chết, người của ông ta theo đuổi tàn sát tất cả mọi người. Lễ tang của ông được tiến hành bí mật. Chuyển tiếp nhanh 5 thế kỷ, có lẽ là kẻ chinh phục vĩ đại nhất còn sống là Napoleon Bonaparte. Quá trình chuyển đổi từ kiếm và nỗi sợ hãi sang pháo binh đã diễn ra và Napoleon là một thiên tài không thể tranh cãi trong nghệ thuật chiến tranh này. Mặc dù ông đã trở thành hoàng đế với danh nghĩa bảo vệ nước Pháp cách mạng, nhưng người ta có thể thấy tham vọng của ông đã vượt xa. Tính cách của anh ta có lẽ còn kỳ quái hơn những kẻ chinh phục vĩ đại còn lại. Caesar tự coi mình là đấng cứu thế duy nhất đối với dân tộc mình. Alexandra nghĩ mình là một vị thần. Thành Cát Tư Hãn là một tên bạo chúa trong khi Napoleon tự coi mình là một nghệ sĩ chiến tranh. Ông ta được cho là đã nói rằng tôi yêu quyền lực, nhưng với tư cách là một nghệ sĩ, tôi yêu nó. Đối với anh, chiến trường là một bức tranh và anh là một nghệ sĩ vẽ nó. Khả năng tập trung của anh ấy rất lớn, cũng như trí nhớ của anh ấy về chi tiết và sự kiện. Một lần trong một chiến dịch năm 1805, một trong những cấp dưới của ông không thể xác định được vị trí của sư đoàn của ông,
trong khi các phụ tá của ông tìm kiếm qua bản đồ và giấy tờ. Hoàng đế đã thông báo cho sĩ quan của đơn vị mình về địa điểm hiện tại nơi anh ta sẽ ở trong 3 đêm tới. Tình trạng và sức mạnh của đơn vị cũng như quân đội cấp dưới ghi lại điều này trong một đội quân có 7 nòng cốt, tổng cộng 200.000 người với tất cả các lực lượng. Các đơn vị trên đó đều được hình dung trong đầu anh ấy. Ông đã giành được chiến thắng khắp các khu vực ở châu Âu và khu vực Địa Trung Hải với lực lượng của mình di chuyển nhanh như gió. Tuy nhiên, số tiền đặt cược ngày càng cao hơn. Núi số người chết trong các trận chiến càng trở nên hút máu hơn. Cuối cùng ông bị đánh bại trong trận Waterloo năm 1815 và bị quân Anh bắt giữ. Anh ta không bị kết án tử hình vì người Anh không muốn anh ta chết như một liệt sĩ. Thay vào đó, họ bắt giữ anh ta cùng với một vài người theo anh ta vào một ngôi nhà gỗ mục nát. Anh ấy đã sống phần đời còn lại của mình trong sự phủ nhận liên tục về hoàn cảnh của mình. Khi anh ấy tổ chức một bữa tiệc tối, đàn ông phải mặc quân phục và phụ nữ xuất hiện trong trang phục dạ hội và đeo đá quý. Anh muốn có cảm giác như mình vẫn đang cai trị nhiều năm cô lập. Và cuối cùng ông qua đời vào ngày 5 tháng 5 năm 1821. Kết bạn với người bạn tâm tình cuối cùng của mình, quân đội, người đứng đầu quân đội, Joseph. Về cơ bản, anh ấy đã bày tỏ mọi điều thân thương đối với đất nước, sự nghiệp quân sự và vợ anh ấy, Josephine. Đây là sự kết thúc vĩ đại của những kẻ chinh phục, có người trong số họ đã chết vì bệnh tật đột ngột. Một người khác bị chính người mình giết chết và phản bội. Một mũi tên đã hạ gục thành các tư hãn trong khi các nghệ sĩ chết trong cảnh bị giam cầm. Mặc dù 4 nhà chinh phục vĩ đại đã rời bỏ thế giới này trong những hoàn cảnh khác nhau, nhưng họ có một điểm chung là đều chết với mong muốn được nhiều hơn nữa.